Bạn muốn cây trồng luôn xanh tốt, khỏe mạnh? Vậy thì hãy thử Zintrack ngay nhé! Zintrack bổ sung kẽm cho cây, giúp cây tạo ra nhiều diệp lục tố và protein. Từ đó cây sẽ phát triển nhanh và mọc nhiều chồi hơn. Lá cây sẽ xanh mướt, tăng khả năng quang hợp và kích thước lá cũng lớn hơn. Zintrack còn giúp cây trồng chống chịu tốt hơn với thời tiết khô hạn và sâu bệnh. Bạn sẽ không còn lo cây bị thiếu kẽm nữa. Những hiện tượng như thân cây yếu, ngọn cây héo, lá hẹp dài hay phần thịt lá bị trắng sẽ không còn xuất hiện. Cây trồng của bạn sẽ ra nhiều trái hơn, trái to hơn và lá non sẽ không còn bị sọc trắng. Hãy chọn Zintrack, giải pháp hoàn hảo cho cây trồng của bạn. Zintrack mang đến một mùa màng bội thu.